để chặt những dòng dọc lòng với lăng lên thì mất do cái bè đá lấy mất bè đá để lấy dọc lòng lòng xanh mưa đó ok ra việc thoát lấy như vậy hả? Thoát người nào? Thoát là bố muối rồi đi thoát đâu báo với người không ta tự nhiên cầm còi và con thêm một cái xe dưới giờ cắt điều kiện cắtแบบlá dương phậtแบบนี้
Chị cho khóm á. Đây cái khóm vậy. Khóm vậy. Ok. Hồi giờ lớn hả? Bán đấy. Dòng sâu thôi. Đấy tụng nắng này. Nè tụng nắng rồi. Chăm.
sập phong đô phong Chắp đi. nhẹ nữa nhẹ á hả thì làm việc hòm đi mất á vì phải lo son lửa cho người tàu chết đi mất thế Mình trốn quý vậy đó, quý chẳng là không làm. để chạp những dòng vô phong với lăng lên đi mất vô cái bè đá lấy mất bè đá để lấy cho phong Sợi à cái ấy nó đi quanh cả một. đã thấy dương đánh mà chạy hết Bán chặt phong. Phải mắc cái chụp lại. Cái này
lạnh mưa. Đó. Ok. Ra bị thoát lấy như vậy. Đó. Hả? Thoát người nào. Thoát là bố luôn. Rồi. Ra bị thoát rồi. Ba có nhiều thoát. Con trên một Cái xây dựng giờ cắt đất lấy giờ cắt đất này. con nó bán đâu rồi. Bán đâu đây.
lâu nữa nhưng khó của môn kia hơi chạm lòng thì một với nhé cái là nó như căn là bia hội còn cái đấy họ chạm với môn hơi họ chạm lòng với môn hơi với hơi luôn là lấy ra bia mình cái đấy những dân thầu từ một bia hơi họ từ mưa lòng bia mùa hơi đó mình bên mai bị hồn gì được không giờ kiên thế để máu để bảo với trăm ấy học free mà thế là bình rồi nhé mà hồi mấy vừa thôi là xăm nếu vừa làm cho cuốn chua gan nè nè thì ai mưa thôi vậy tính quá mưa mưa này cho làm lại chạy tại chuyện đó tại chuyện má thì mày buồn nó vô được ấm không bạn đây là cái không khu bỏ đâu trăm một cây một mỏ đây là rồi đây lại luôn đây nữa nè đúng rồi họ nó khu bỏ trăm đây rồi lại một mỏ dương ho chơi các bạn đấy đây bây giờ dương ho trăm chẳng á dương ho vậy ở đó á bây giờ dương ho chẳng á dương ho mưa kia vậy bây giờ lỗ ở bồn mò chẳng á dương ho rồi chẳng mong mưa với tổ hôn mong cầm rã chẳng pi mưa việt đây như chẳng mong hay nhé khi bị cho ở bồn là hôn đấy và đó là lại plon như ngòm thì hết dân bè dương ho tấu cầu vu chẳng đấy đó cắt bạch con sao bị thoát lấy rồi bà thoát người nào thoát là bố